Không chỉ sở hữu cảnh sắc thiên nhiên hữu tình, Tràng An Ninh Bình còn mang đậm giá trị lịch sử và nhân văn sâu sắc. Với vị trí địa lý thuận lợi, gần thủ đô Hà Nội, Tràng An đã và đang là một trong những điểm du lịch văn hóa, tâm linh, được yêu thích nhất với các tín đồ xê dịch. Bạn có thể lựa chọn du lịch Tràng An trong ngày, hoặc ngủ lại qua đêm để có thể khám phá thêm nhiều điểm đến hấp dẫn tại Ninh Bình. Nếu bạn chưa biết bắt đầu chuyến du lịch Tràng An Ninh Bình của mình từ đâu, thì hãy cùng Driving 4K khám phá những thông tin thú vị về điểm đến này, cũng như hướng dẫn di chuyển và kinh nghiệm chọn tuyến đò có view đẹp nhất nhé. Khu du lịch Tràng An là một quần thể núi đá vôi, hang động, đầm phá, với phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp. Hệ thống núi đá tại đây đã có tuổi thọ lên đến 250 triệu năm, từng trải qua những thời kỳ khác nhau với sự biến đổi về thời tiết, khí hậu, đại dương, để tạo nên cảnh quan kỳ vĩ như hiện tại. Đặc biệt, các núi đá vôi trong khu vực này có hình dáng độc đáo, phong phú và đa dạng, tạo nên một bức tranh tự nhiên hùng vĩ và đầy sức cuốn hút. Khu du lịch Tràng An bao gồm danh thắng Tràng An, cố đô Hoa Lư, Tam Cốc Bích Động và rừng đặc dụng Hoa Lư. Nơi đây đã được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới vào năm 2004. Trước khi trở thành một địa điểm nghỉ dưỡng lý tưởng như hiện tại, nơi này đã được vua Đinh Tiên Hoàng lựa chọn là một trong những thành lũy để bảo vệ kinh đô Hoa Lư với địa thế vô cùng hiểm trở. Vì thế, nơi đây còn mang tính lịch sử sâu sắc mà bất cứ ai đến tham quan cũng đều được gợi nhớ về một thời kỳ vàng son trong quá trình dựng nước và giữ nước. Khu du lịch Tràng An cách thành phố Ninh Bình khoảng 8 km và cách thủ đô Hà Nội khoảng 100 km. Để biết thêm thông tin chi tiết về cách di chuyển tới Ninh Bình và tìm hiểu những địa điểm tham quan lân cận, các bạn hãy tham khảo tải video du lịch Ninh Bình của Driving 4K đang được để tại góc phải của màn hình nhé. Nhìn chung, chi phí tham quan tại khu du lịch Tràng An Ninh Bình khá dễ chịu so với các địa điểm du lịch nổi tiếng khác. Vé tham quan di sản thiên nhiên thế giới này có giá: người lớn 250.000 đồng một người, trẻ em từ 1 m đến 1,3 m 120.000 đồng một người, trẻ em cao dưới 1 m miễn phí, thuê thuyền riêng 1.250.000 đồng một thuyền, hướng dẫn viên 300.000 đồng một tuyến. Nên đến khu du lịch Tràng An thời điểm nào? Mỗi mùa xuân hạ thu đông, Tràng An lại khoác lên mình một tấm áo mới. Vậy nên, Tràng An mùa nào cũng đẹp, nhưng mỗi mùa lại mang một nét đặc sắc riêng. Nếu bạn đi du lịch Ninh Bình vào mùa xuân, từ tháng 1 đến tháng 3 thì không khí sẽ hơi se lạnh, ít mưa nên rất thuận lợi để vãn cảnh và chụp ảnh. Đặc biệt, mùa xuân cũng là mùa lễ hội, vì thế, bạn có thể tham gia vào một số lễ lớn như lễ hội chùa Bái Đính, lễ hội Đền La, lễ hội cố đô Hoa Lư. Từ tháng 4 đến tháng 6 là khoảng thời gian dành cho những ai yêu thích sự yên tĩnh. Trong khoảng thời gian này, các lễ hội đã vơi dần đi, không còn đông đúc như mùa xuân nữa, nên không khí trở nên yên bình hơn. Tuy nhiên, đây lại là thời điểm nắng nóng nhất trong năm, nên bạn hãy trang bị đầy đủ các biện pháp chống nắng cho mình trước khi đến Tràng An nhé. Nếu bạn là người yêu thích hoa thì nên du lịch Tràng An Ninh Bình vào tháng 7 đến tháng 9. Đây là mùa hoa sen, hoa súng bắt đầu bung nở tạo nên một cảnh sắc đẹp khó cưỡng. Mặc dù vậy, thời tiết lúc này sẽ hơi khó chịu một chút vì thường xuyên có mưa bão trên diện rộng. Do đó, bạn cần chú ý theo dõi thông tin dự báo thời tiết để có sự chuẩn bị tốt nhất. Từ tháng 10 đến tháng 12 là khoảng thời gian nhiều du khách lựa chọn đến cố đô để sống ảo. Tuy nhiên, bạn cũng cần mang theo áo ấm bởi thời tiết Ninh Bình mùa này khá lạnh. Du lịch Tràng An nên chọn tuyến đò nào đẹp nhất là câu hỏi được du khách đưa ra nhiều nhất mỗi khi tới nơi này. Địa hình Tràng An đa phần là sông nước, nên phương tiện di chuyển chủ yếu là thuyền. Hiện tại, khu du lịch Tràng An đang phục vụ du khách với 3 tuyến cố định như sau. Tuyến số 1 sẽ đưa quý khách đi tham quan 3 điểm tâm linh và 9 hang động theo một vòng tròn khép kín. Để khám phá hang kỳ đá lạ và tìm hiểu về lịch sử của triều đại nhà Đinh qua các di tích và truyền thuyết về hang nấu rượu, đền Trình, Phủ Khống, đặc biệt là đền Trần, trái tim của di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới. Hành trình tuyến 1, bến thuyền, đền Trình, hang tối, hang sáng, hang nấu rượu, đền Trần, hang Ba Giọt, hang Seo, hang Sơn Dương, Phủ Khống, chùa Báo Hiếu, hang Khống, hang Trần, hang Quy Hậu, quay về bến thuyền. Thời gian khoảng 3,5 tiếng tới 4,5 tiếng, tùy thuộc vào thời gian du khách ở lại trên các điểm dừng chân. Tuyến du lịch số 2 với 4 hang động và 3 điểm tâm linh. Từ đó ngược dòng thời gian tìm hiểu về lịch sử của triều đại nhà Trần tại hành cung Vũ Lâm.
cuối cùng sẽ đi qua nơi được làm bối cảnh trong bộ phim nổi tiếng thế giới, Công, Skull Island. Từ tháng 7 năm 2019, quý khách sẽ không dừng chân trên đảo này mà chỉ đi qua. Hành trình tuyến 2, bến thuyền, hang Lấm, hang Vạng, hang Thánh Trượt, đền Suối Tiên, hang Đại, hành cung Vũ Lâm, quay về bến thuyền. Thời gian khoảng 2,5 tới 3 tiếng. Tuyến đỏ số 3 là tuyến mới nhất, được đưa vào hoạt động vào cuối năm 2017, sở hữu hang động dài nhất và tất cả những khu sinh thái cùng loại khác trong Ninh Bình. Du khách sẽ ngỡ ngàng trước hệ thống nhũ đá của hang Mây, kéo dài hơn 1.000 mét, mà người mẹ thiên nhiên đã gọt giũa qua hàng triệu năm. Sau đó, du khách tìm về với di tích lịch sử đền Suối Tiên để khám phá về cội nguồn với vị thánh Quý Minh Đại Vương. Hành trình tuyến 3, bến thuyền, đền Trình, hang Mây, đền Suối Tiên, hang Địa Linh, hang Đại, hành cung Vũ Lâm, quay về bến thuyền. Thời gian từ 3 tới 3,5 tiếng. Theo chia sẻ của các cô chú chèo thuyền, tại khu du lịch Tràng An, tuyến số 3 là tuyến đẹp nhất, được nhiều du khách trẻ tuổi và du khách nước ngoài lựa chọn nhất. Vì trong hành trình này, du khách được đi qua các địa điểm check-in vô cùng nổi tiếng của danh thắng Tràng An, hứa hẹn sẽ giúp bạn có những bức ảnh nhìn like. Ngoài ra, trên đường về thì tuyến 3 cũng sẽ đi qua một số điểm của tuyến 2 nữa. Còn với những du khách lớn tuổi, tuyến số 1 sẽ là lựa chọn hàng đầu. Trong hành trình này, thuyền sẽ đưa du khách tới những địa điểm tâm linh linh thiêng nhất di sản Tràng An. Vậy nên mặc gì khi du lịch Tràng An Ninh Bình để có những bức hình tuyệt nhất cũng là điều quan trọng không kém. Với tuyến thuyền truyền thống, nếu tham quan tuyến 1, bạn nên ăn mặc kín đáo, vì hành trình này sẽ dẫn bạn đến những nơi linh thiêng nhất của Tràng An, như đền Trình, đền Trần, hoặc nếu muốn mặc váy sặc sỡ để chụp hình, hãy cân nhắc mang theo vài cuốn tre để bảo đảm sự trang nghiêm khi đến những đình, đền, chùa. Nếu tham quan tuyến số 2 và 3, lời khuyên cho bạn là những bộ váy sặc sỡ, cổ trang, cổ phục, áo Nhật Bình để nổi bật trước khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ. Với tuyến thuyền kayak, trang phục thể thao, gọn gàng, thoáng, thấm mồ hôi là lựa chọn hàng đầu. Ngoài ra là các phụ kiện bảo vệ các thiết bị điện tử, đồ trang sức. Những trải nghiệm thú vị trong hành trình khám phá Tràng An Ninh Bình. Để chuyến du lịch Tràng An Ninh Bình thêm phần thú vị, dưới đây là một vài hoạt động và đặc sản mà Driving 4K nghĩ rằng bạn chắc chắn nên thử khi đến nơi này. Đi thuyền ngắm cảnh Tràng An. Du khách có thể đi thuyền đò qua các con sông, hồ của Tràng An để ngắm cảnh, chiêm ngưỡng vẻ đẹp của cảnh quan. Trong suốt hành trình, du khách sẽ được chiêm ngưỡng các hang động, thung lũng, suối, ao hồ, núi đá vôi, các di tích lịch sử, kiến trúc độc đáo. Tận hưởng không gian văn hóa. Đến với Tràng An, du khách nhất định không thể bỏ qua các địa điểm tâm linh, chứa đựng những giá trị văn hóa to lớn. Đó là các đền thờ, tọa lạc ngay tại trung tâm khu du lịch sinh thái như đền Trình, đền Trần Ninh Bình, đền Tứ Trụ, đền Cao Sơn, đền Suối Tiên, hành cung Vũ Lâm, Phủ Khống. Mỗi ngôi đền gắn với mỗi câu chuyện riêng về những đại thần có công với quốc gia. Do đó, khi tham quan các ngôi đền này, các bạn sẽ được chiêm ngưỡng nét đẹp kiến trúc đặc trưng qua từng giai đoạn, cũng như làm giàu thêm vốn kiến thức lịch sử dân tộc. Khám phá hang động huyền bí. Một vài hang động tuyệt vời mà bạn không thể bỏ lỡ như hang Địa Linh, nơi có nhũ đá hóa thạch. Hang nấu rượu, nơi chưng cất rượu từ mạch nước ngầm trong hang. Hang Bói là dấu tích của văn hóa hòa bình. Hang Sáng, hang Tối, hang Mây, hang Trần, vân vân. Thưởng thức đặc sản thơm ngon. Đến Tràng An Ninh Bình mà bạn không thử ngay những món đặc sản dưới đây thì quả là tiếc nuối. Cơm cháy Ninh Bình, sự hòa quyện hương vị tinh tế giữa cơm cháy giòn rụm và thịt ruốc thơm lừng, làm cho người thưởng thức cứ phải ăn mãi. Thịt dê núi, dê được nuôi thả trên núi đá nên thịt rất săn chắc. Thịt dê có thể dùng để chế biến nhiều món khác nhau như nem dê, dê tái chanh, dê hấp. Xôi trứng kiến nâu được làm sạch và phi thơm với hành khô, mỡ gà và trộn đều với xôi nóng. Mùi thơm ngào ngạt của món ăn sẽ khiến bạn không thể nào quên. Miến lươn không phải là một món quá xa lạ nhưng cách chế biến đặc trưng của vùng đất này sẽ làm bạn mê mẩn. Ốc núi, thức ăn của ốc núi là những loại thuốc quý có trong hang động nên thịt ốc cực kỳ bổ dưỡng, đặc biệt hiệu nghiệm khi chữa trị các bệnh lý về xương khớp, phong thấp hay dạ dày. Qua video review danh thắng Tràng An Ninh Bình, có lẽ bạn cũng hình dung ra được phần nào về vùng đất này và lý do tại sao nơi đây thu hút nhiều khách du lịch như vậy. Cùng xách ba lô lên để bắt đầu hành trình khám phá Tràng An Ninh Bình thôi. Đừng quên tìm hiểu thêm các địa điểm lân cận tại Ninh Bình như hang Múa, Tam Cốc Bích Động, phố cổ Hoa Lư,
Tuyệt Tình Cốc và chùa Bái Đính bằng cách tìm kiếm từ khóa du lịch Ninh Bình Driving 4K. Và giờ thì hãy cùng Driving 4K ngắm nhìn chốn tiên cảnh bồng lai này nhé.